Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 33, sau khi bị Linh Tuyển xúc phạm, Tiêu Viêm rất tức giận. Suýt chút nữa, cuộc chiến giữa anh ấy và tên kia đã nổ ra. Rất may, đúng lúc này, Tô Thiên trưởng lão lại xuất hiện, bởi vậy Linh Tuyển đã phải rời đi. Cuối cùng, nghe theo lời Tô Thiên trưởng lão, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng trở về nội viện. Nhưng theo thời gian trôi qua, ngày hôm sau, khi bình minh ló dạng, Tiêu Viêm cùng với 10 người trong top 10 cường bảng rất nhanh đã lên đường đi tới Thiên Phần Luyện Khí Tháp để tiếp thu tâm hỏa nhập thể. Và thật trùng hợp, khi Tiêu Viêm tới nơi thì tất cả mọi người cũng đã ở đó, khác hẳn với không khí ngột ngạt của những trận chiến trước. Giờ đây gặp lại, mọi người rất vui vẻ, bọn họ trò chuyện với nhau tựa như những người anh em thân thiết. Và cũng đúng vào lúc mọi người đang cùng nhau nói chuyện thì ở bên trong Thiên Phần Luyện Khí Tháp, cánh cửa nóng bỏng kia đã mở ra. Sau đó, bóng dáng của Tô Thiên trưởng lão cũng xuất hiện. Lúc này, nhìn mọi người đã tới đông đủ, ông cũng liền dẫn 11 người đi vào bên trong. Rất nhanh, sau một đoạn đường ngắn ngủi, mọi người rốt cuộc cũng tới được căn phòng ở vị trí trung tâm của tòa tháp. Lúc này, hiện lên trước mắt mọi người chính là một cây cột tỏa ra một màu vàng chói lóa. Nhìn theo nó, Tiêu Viêm đoán, có lẽ đây chính là nơi bản thể Vẫn Lạc Tâm Viêm tọa lạc. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm còn đang trầm ngâm suy nghĩ, thì ở phía trước, âm thanh của Tô Thiên trưởng lão đã cất lên, nói mọi người ngồi xuống quanh cây cột màu vàng. Tiếp theo, khi tất cả đã ổn định, ở vị trí trung tâm, hai tay Tô Thiên trưởng lão cũng liền kết ấn. Sau đó, ông liền lấy tay rạch một cái khe nhỏ nơi trận pháp bảo vệ. Nên theo khe hở kia hiện ra, 11 đạo ánh sáng rất nhanh đã xuất hiện trước mắt của mọi người. Lúc này, nhìn những gương mặt ngơ ngác kia, Tô Thiên trưởng lão cũng liền giải thích, những đoàn ánh sáng kia chính là căn nguyên tâm viêm. Nếu như thành công hấp thu và gặp may mắn, rất có thể nó sẽ giúp mọi người đột phá cánh cửa cuối cùng và trở thành đấu vương cường giả. Ngay từ đây, mọi người khá mừng rỡ, cơ hội tốt như thế này hẳn là tất cả đều không muốn bỏ lỡ. Bởi vậy, rất nhanh, tất cả mọi người đều thả lỏng để đoàn ánh sáng kia tiến nhập vào cơ thể của mình. Thế nhưng, ngay khi đoàn ánh sáng kia tiến nhập vào cơ thể của từng người, thì sắc mặt của bọn họ cũng ngay lập tức biến đổi. Nhưng theo đó, bên trong nội thể của bọn họ, một luồng năng lượng nóng cháy đã ngay lập tức trào dâng, khiến tất cả phải chịu những thống khổ kịch liệt. Ở bên ngoài, nhìn những đệ tử mạnh mẽ đang cố gắng chịu đựng và luyện hóa những luồng hỏa diễm tới từ tâm viêm, ba vị trưởng lão cũng khá hài lòng. Tuy vậy, Tô Thiên trưởng lão cũng không quên nhắc hai người bên cạnh phải chú ý tới động tĩnh của Vẫn Lạc Tâm Viêm. Mặc dù dị hỏa kia hiện tại đột nhiên trở nên im ắng, thế nhưng một khi nó bạo động, e rằng ngay cả nội viện cũng sẽ bị hủy diệt. Nghe thế vậy, hai vị trưởng lão kia cũng liền gật đầu đáp ứng. Còn Tô Thiên, sau khi nói xong chuyện này, ông cũng liền rời đi. Còn Tiêu Viêm, sau khi tâm hỏa đi sâu vào trong nội thể, một ngọn lửa như bùng cháy trong cơ thể nam nhân kia làm anh ấy rất khó chịu. Tuy nhiên, với sự cứng cỏi của mình, mặc cho tâm hỏa đang thiêu đốt, thế nhưng Tiêu Viêm vẫn cố gắng luyện hóa ngọn lửa đang bùng cháy kia. Và cũng trong lúc đó, ở bên cạnh anh ấy, một vài người đã không chịu được và rất nhanh đã phải dừng lại. Tuy nhiên, theo những vị trưởng lão, việc thất bại cũng là chuyện bình thường, vậy nên không có gì phải buồn bã. Thời gian trôi qua, rốt cuộc chỉ còn lại 6 người vẫn đang ngồi ở vị trí trung tâm hấp thu tâm hỏa, cuối cùng họ cũng sắp thành công. Tuy nhiên, đúng vào lúc này, ở sâu bên dưới tháp đột nhiên lại có biến cố xuất hiện, con hỏa mãng vốn ngủ sai một đoạn, thời gian kia bỗng dưng tỉnh lại. Sau đó, nó bắt đầu tấn công vào phong ấn bảo vệ một cách cuồng bạo, cũng vì vậy nó liền khiến tòa tháp kia rung động kịch liệt. Và rất nhanh, cảm nhận được chuyện này, tất cả các vị trưởng lão của nội viện đã lập tức chạy tới và cùng nhau hợp lực gia cố phong ấn. Sau đó, dưới sự chỉ đạo của Tô Thiên trưởng lão, ông liền huy động toàn bộ nhân lực đi tới trung tâm tiến hành gia cố phong ấn. Bên cạnh đó, ông cũng ra lệnh cho toàn bộ đệ tử rời khỏi nơi này. Còn Tiêu Viêm đang trong trạng thái tu luyện, anh ấy ngay khi cảm nhận được những trận rung lắc dữ dội, đã ngay lập tức tỉnh táo lại. Đúng lúc này, những âm thanh yêu cầu toàn bộ đệ tử rời khỏi tháp cũng vang lên. Bởi vậy, mọi người cũng phải nhanh chóng đi ra ngoài. Còn ở phía đáy tháp, con hỏa mãng kia sau khi thức tỉnh, càng ngày nó càng trở nên hung bạo hơn. Cái đầu của nó liên tục húc vào phong ấn nơi xung yếu nhất, khiến trận pháp bảo vệ kia dần dần xuất hiện những vết nứt. Cảm nhận được luồng năng lượng ngày càng cuồng bạo, những vị trưởng lão lại càng sốt ruột hơn. Ngay lập tức, họ cũng liền gắng hết sức tiến hành phong ấn. Còn Tiêu Viêm cùng những người khác, sau khi thấy biến cố xuất hiện, họ vẫn chưa rời đi khỏi đây mà ở lại hòng thêm một chút nữa. Cũng vì vậy, ngay khi hỏa diễm từ những vết rách của phong ấn lan ra, ngay lập tức nó đã liền bùng lên khắp các ngõ ngách của tòa tháp. Bởi vậy, Tiêu Viêm cùng những người kia đang hóng hớt cũng phải ngay lập tức quắp giò bỏ chạy. Tuy nhiên, Tử Nghiên lại không chạy nhanh như vậy, ngay lập tức nàng liền bị hỏa diễm bao vây quanh thân thể, dường như không có một đường thoát. Ở phía trước, chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức đưa ra hành động,
Nhưng sau đó, hai cánh sau lưng khẽ động, một màu xanh cũng liền bao phủ lấy cơ thể anh ấy. Sau đó rất nhanh, anh ấy liền quắp lấy cơ thể Tử Nghiên và lôi cô nàng kia ra khỏi tháp. Còn những vị trưởng lão cảm nhận được phong ấn dưới tháp sắp tan vỡ, ngay lập tức họ cũng lập tức phóng người ra bên ngoài. Nhưng theo đó, khi mọi người vừa chạy ra thì ở bên trong tháp một ngọn lửa đã bùng lên, sau đó một âm thanh gầm rú ầm ầm nổ vang. Lúc này đây, khi phong ấn của thiên phần luyện khí tháp tan vỡ, mọi người chỉ thấy ở phía trước một hư ảnh con hỏa mãng khổng lồ như ẩn như hiện bạo dũng mà ra. Sau đó nó liền gầm lên mạnh mẽ, cái cổ cũng không ngừng vươn lên cao. Nhìn thấy nó, ngay cả Dược lão cũng bất ngờ, không nghĩ tới sau bao năm, không ngờ di hỏa lại tiến hóa được từ bậc này. Cũng trong lúc đó, cách đó rất xa, tại một sơn trang nho nhỏ, rất nhanh, việc xảy ra ở học viện Giản Nam đã đến được tai của Hàn Phong. Bởi vậy, ngay lập tức, hắn ta liền sai người truyền tin tới Viêm Tông, Bát Phiến Môn và Huyết Tông, kêu gọi đám người kia tụ hợp cùng nhau tấn công vào Giản Nam học viện. Sau đó, xoay người nhìn về phía xa xa, hắn ta gần giọng nói: tìm kiếm đã nhiều năm, di hỏa không ngờ lại được che giấu ở sâu trong núi kia. Lão gia hỏa, năm đó nếu như ngươi đem phần quyết truyền thụ cho ta thì đã không xảy ra chuyện gì rồi. Cái gì mà tâm thuật bất chính, thiên phú luyện đan của ta còn cao hơn ngươi nhiều. Còn ở tại Giản Nam học viện, những vị trưởng lão ngay khi chứng kiến con hỏa mãng kia phá không mà ra, dưới sự chỉ đạo của Tô Thiên trưởng lão, họ cũng lập tức kết thiên tầng phong trận bao phủ lại toàn bộ nơi này. Nhưng sau đó, trận pháp tự như một tòa thành trì vững chãi cũng dần hiện ra. Cũng bởi vậy, ngay khi bức tường kia dần thành hình, trong miệng của con hỏa mãng kia, hỏa diễm đã ngay lập tức phóng về phía bức tường kia và công kích nó. Ở phía xa, chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm có chút hồi hộp, vì ngày này anh ấy đã chờ đợi 1 năm rồi, mục đích tới nội viện rốt cuộc cũng sắp đạt được. Tuy vậy, đang trong lúc phấn khích, Dược lão cũng không quên nhắc nhở học trò phải cẩn thận, ở nơi này sắp có đánh nhau to. Và quả đúng như lời Dược lão, sau khi con hỏa mãng kia phá được phong ấn dưới chân tháp, nó cũng liền ra sức tấn công vào bức tường phòng ngự kiên cố vừa mới dựng lên kia. Còn những vị trưởng lão, họ vẫn ra sức cố gắng phong ấn nó. Tuy nhiên, con hỏa mãng kia quá mạnh, bởi vậy rất nhanh đã có những vị trưởng lão không chịu nổi mà phải nhanh chóng đi ra bên ngoài chờ hồi phục. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm rốt cuộc liền hỏi Dược lão chừng nào thì ra tay. Thế nhưng đáp lại vị lão sư kia chỉ khuyên anh ấy phải thật bình tĩnh. Hiện tại có vài luồng hơi thở cường đại đang tới, có lẽ là người của ngoại viện. Quả nhiên, đúng như lời Dược lão, rất nhanh, ở phía xa, vài đạo thân ảnh rất nhanh đã bay tới. Đây toàn bộ là những vị trưởng lão của ngoại viện. Lúc này, ngay khi tới nơi, Hổ Kiềm phó viện trưởng cũng rất nhanh thay chân những vị trưởng lão mất sức tiến hành gia cố trận pháp. Tuy vậy, cũng đúng vào lúc này, ở một nơi khác, đông đảo những kẻ có địa vị cực kỳ quan trọng tại Hắc Sắc Vực cũng đã tề tựu tại Phong Thành. Sau đó, hai cánh khẽ động, bọn họ đã ngay lập tức lao thẳng về phía học viện Giản Nam. Tiếp theo đây, một hồi quyết chiến kinh khủng cũng chuẩn bị nổ ra. Đến đây thì hết tập 34/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.